Ngon kìa. Bà đi. Này mẹ, lúc đấy. Rồi vậy. Hai đấy. Chốt. Kêu khỏe mà. Jangan bantai. Có bà lại hả? Không bị cái lại. Con kia nó nhầm hay. Mật ong câu một. Có một té ngay đây bên mật ong cùng. Giờ mà anh mày trang trong cuồng đáp tiệt. Đấy. Áp đây cuốn vậy. Ốc xoay mà.
បងមកអត់តែសុំឲ្យយកអាកន្លែងចាំចាំមកច្រើនមិនចាណែបងដាក់កន្លែងចូលទៅបានដល់ស្រុកទឹកហើយVậy vậy. Mà hút mà nói chè. Có mát đến lớn đó. Ở đây không bị thốn ạ. Rằm á. Hả? Chọc tầm mai chọc. Ra mai cha. Nè nha mai, mình đâu không? Cho ngay chỗ chọc bánh khai không? Nên cũng tập bánh khai, tôi mong bánh khai nó chạy nhầm. Cha mai cha. Đây mình thủng này. Mình tập đâu hay kia khai bạn nghe mình thủng Cho mình tê ót. Này mới khai xong bây nè, phải ăn bên nhắm phải cho nhắm đó mà lại. Phải ót. Tạo chuột tinh nhau. Phải ẩu bạn Thái nó tiến hàng. Tiêu cha mà chan. trái chan thôi bạn ạ. Ban cả mẹ bi. Chưa bé lắm rồi. Tôi không cầm ra tới khi mưa Con yêu không thể chan cái gì đâu. Chan cũng là chứ không chứ. Đang bé không? Đã đập một chan nữa. Ở dưới coi gì không ngon quá. Thì
mà ta đây bằng tê mai đó cha cầm làm mới con đi gió xong nhâm thì gió đó ôi mai mai con ơi mà nằng nung cái là lít thay mà trái ôi mà con ta mà chi à cầm chi tới tập bạch នឹងថតចូលពោះគឺគឺ អានោះឆ្នោតด้วยអាមូដែរអត់ខុសគ្នាទៅនេះឆ្ងាញ់មួយយ៉ាងម្នាក់ម៉ែចាលេច ចង់ចាប់អានោះឲ្យខ្ញុំ5ហ្នឹងគិតដល់ពាន់ដែរសុខម៉ែចាំម៉ែ7ប្រទេសហើយទៀតនេះគិតអានេះយកណាអាណាម៉ែអាណាអត់អត់យកគៀវនេះអាហ្នឹង5000តែម៉ែហើយមួយហើយមកអីម៉ែទុកខែមួយម៉ៃ12មិនជួយ